Hello, hello, xin chào toàn thể các anh em nha. Em giúp bua Vũ Sâm. Nay em còn ít cây thể thao với rồng phượng nên em lên em chia lửa với anh em nha. Em xin bẻ cam xuống nha mấy anh. Rồi. Xin chân thành cảm ơn mấy anh em mấy bữa nay đã ủng hộ kênh em và cũng ủng hộ em. Để mở đầu lên cây đầu tiên, một cây nói về chủ đề thể thao bóng chày. New nha mấy anh, trên nền setting nha. New trăm nha anh em. Chủ đề bóng chày nha. Hai không 2017 vào được trùng nha anh em. Cái đầu tiên em bán 530k nha anh em. Rồi cây thứ hai Chrome HB có dăm dưới đít nha anh em. Cắn cho nắp điểm dưới trên đây 1-2 điểm nha anh em. Rồi nội địa Mỹ 1993 vả được trùng nha anh em, hơi mờ nhưng mà vẫn thấy nha anh em. Bật nắp nhiều nó xước nắp chứ cũng ít lửa. Nói chung tổng thể còn đẹp, chỉ có dăm ngồi cắn ngồi. Huyền thoại bóng chày rồi nha anh em, chữ ký chủ sơn hấp nhiệt nha anh em. Một cái âm chuông nha anh em. Cây này bán 730k nha anh em. Mình nâng cái nào thì mình chụp màn hình lại inbox Zalo giùm em nha. Số điện thoại Zalo em là 0876767638 nha anh em. Nếu mà anh em lấy một cặp thì em bớt cho anh em 60k tiền cà phê nha. Rồi em bao ship nha. Chứ còn lấy lẻ là em không có bớt được nha mấy anh. Rồi bên em là chuyện còn đủ thì em bao ship nha.
Còn ship code thì cọc 100k em đi hàng nha anh em, hồi tiền ship mình chịu nha. Rồi bây giờ là mấy cây siêu phẩm ngày hôm nay. Một cây chủ đề FIFA World Cup Grammy tại Đức nha anh em, 2006, chủ đề đắp nổi nha, full nắp, có cắn dăm một điểm ngay đây nha, màu mạ bạc lên nước. Ngồi đây là tổng thể còn đẹp nha anh em. Cứ cắn nhẹ đít trên một điểm nha. 2005, số limited là 0869 nha anh em. Sau là full nắp, đắp nổi. Nói về nói chung mạ bạc đang lên nước đẹp nha anh em. Thường nó đắp nổi nó dày nên âm nó cũng ít thay lắm nha anh em. Vào được trùng 205 nha anh em. Cái này em bán 750k nha. $750k. $750k cho một cây World Cup nha anh em. Mình ưng cây nào thì mình chụp hình mình bóc qua Zalo giùm em nha. Tiếp tục lại là một cây FIFA World Cup 2002 nha. Trên mạ bạc, dưới cũng mạ bạc mà mạ vàng nha anh em. Đây là nó dính dơ nha, cạo tay ra nha anh em. Trên đây nữa. Khá là sưu tầm nha, khác ăn ngon. Nắp trên bạc dưới mạ vàng, full nắp nha anh em. 201. .201 quả đục trùng nha anh em. Đời đầu của La Mã nha, đời cuối của La Mã nha. Cây này khá là lạ. Cái này em bán 750k luôn nha anh em. Anh em nào mà chơi World Cup lấy cả cặp á thì để cho anh em 1.400 nha.
1.400 chuyện không đủ em bao ship có thì em không bao nha. Xin lên cây tiếp theo nha. Mạ bạc anti que nha, anti que mạ bạc nha, có profile lá đồng nha, khác ăn mòn riêng hãng nha anh em. Hai không lẻ bảy 2007 không thấp nha anh em. Có cắn nhẹ một điểm nghe đít nha, bên đây cũng điểm nữa nha, dưới trên đầu trên nắp một điểm nữa nha anh em. Nói chung nhìn mình cầm kỹ mình mới thấy nha anh em. Dưới đít ra một điểm nha, đít ra hơi to. Xuất nhập vỏ ruột trùng 07 nha anh em, không thấp. $650k nha anh em, cho một cây phượng. Rồi, siêu phẩm cuối ngày. Một cây mạ bạc, khác ăn mòn riêng hãng, rồng chủ đề rồng nha anh em, chuyện vàng nha, không cắn mốt nha. Dơ nha anh em. Chung anh chủ cũ anh giữ nên anh để không nó hơi ố ố. Nói chung cái này em vệ sinh sạch sẽ được nha anh em. Số limited 0616 nha anh em, số limited đẹp nha, 0616 sản xuất 2006 luôn. Cái này line new nha anh em. Rồng chuyện vàng, sản xuất 2006 vỏ rút trùng nha anh em. Chuyện vàng nha anh em. Số limited 0616. Cái này em bán giá
Cái này em bán 850k nha anh em. Like new nha. Muốn để riêng vậy thì để nha, còn nó muốn vệ sinh sạch thì anh em nào chốt thì báo em nha. 850k. Rồng bay phượng múa, ai chơi một cặp này thì em bớt 50k nha, bao ship nha anh em. Mình nâng cây nào thì mình chụp hình lại inbox có Zalo giùm em nha. Số điện thoại Zalo là 0876767638 nha anh em. Zippo Vũ Sâm. Rồi mình nâng cây nào thì mình chụp màn hình rồi inbox giùm em nha. Bên em chuyển khoản đủ thì em bao ship nha, còn ship code thì anh em mình cọc 100k em đi hàng nha, rồi tiền ship mình chịu nha anh em. Rồi, xin chào tổng thể các anh em nha. Chúc anh em một ngày vui vẻ và thành công nha. Hẹn gặp lại anh em vào video sau nha. Chào tạm biệt anh em.